Yo, xin chào các bạn, mình tên là Phong và mình là một freelance motion graphic artist và art director đang sinh sống và làm việc ở Paris. Thì mảng chuyên sâu chủ yếu của mình là phần 3D và 2D animation, cũng là mix art animation. Và mình rất hy vọng cái clip đầu tay của mình sẽ được chia sẻ rộng rãi và được ủng hộ. Hôm nay chúng ta sẽ rig một cái balance animation bằng Espresso. Thì cái project mình làm cách đây khoảng chừng mấy ngày. Bạn có thể check qua trên đường link dưới caption below. Trước khi chúng ta bắt đầu quá trình làm rig animation cho cái chữ thăng bằng này, ok, mình sẽ tạo một cái project mới để có thể hiển thị rõ hơn cái animation này. Sẽ tắt cái receive render đi để không chả làm gì. Bây giờ thì mình sẽ copy paste cái chữ thăng bằng này. Sau đó mình sẽ giảm cái độ chi tiết của geometry trên cái viewport. Ok, giờ chúng ta sẽ xem qua cái animation. Thì cái chữ thăng bằng này gồm có 4 phần. Phần đầu tiên sẽ là quả cầu ở dưới đây. Phần thứ hai sẽ là tấm bia đỡ đạn ở đây. Phần trụ chữ thăng bằng thứ ba sẽ là cái yoga mattress và cái gậy bóng chày này. Và phần trụ chữ thăng bằng cuối cùng là cái ở trên đây, là level 4. Thì khi cái tầng 1 nó nghiêng về phía bên tay trái thì cái tầng 2 nó sẽ nghiêng về phía bên tay phải để có thể giữ thế thăng bằng cho tổng thể. Nên thường cái lực nó sẽ giữ nguyên ở ngay trung tâm của mỗi vật thể, khiến nó cố gắng giữ thăng bằng. Khi mà tầng thứ nhất quay qua trái và tầng 2 quay qua phải thì tầng thứ ba nó sẽ cố gắng quay qua theo đúng cái hướng đi của tầng thứ nhất, nhưng mà sẽ có thêm một chút delay. Vậy thì delay là cái gì? Mình sẽ giới thiệu sơ với bạn về cái delay effect này. Thì trước tiên mình phải tạo một cái cube object, sau đó thì animation nó. One eternity later. Ok, sau khi bạn đã animation một cách hoàn mỹ cái cube của mình thì bắt đầu tạo thêm một cái new object, sau đó bỏ cái cube vào cái new object này. Đây là một cái trick mình rất hay sử dụng, nó giúp bảo toàn được vị trí của animation ở bên trong và mình có thể di chuyển new object ở khắp mọi nơi và không đánh động đến cái hướng đi animation của cái object ở trong new object. Ok, giờ mình phải reset lại cái position bằng cái reset VSR. Thì sau khi chúng ta có cái animated object ở đây thì chúng ta sẽ bỏ vào trong cái cloner. Sau đó chúng ta sẽ vào cái mode graph, chọn effector và chọn cái shader effector để có thể tạo delay effect. Các bạn vào cái parameter turn off cái scale và vào shading chọn cái texture là gradient để có thể tạo thông số fall off cho cái time offset này. Giờ mình bắt đầu để cho cái cube cloner này thẳng hàng một chút. Ok, quay trở lại với lại cái shader này thì cái time offset này sẽ giúp chúng ta offset được cái time animation của cái cube object một cách chậm hơn. Thì số càng lớn thì cái delay time càng cao. Thì cái này là animation delay trong Cinema 4D. Cái thuộc tính animation delay này sẽ giúp chúng ta tiết kiệm được nhiều thời gian hơn khi animate tất cả các object có cùng một thông số animation. Thì cái thuộc tính animation delay này có thể áp dụng cho với cái animation giữ thăng bằng như cái vừa rồi. Thì bởi vì tụi nó có cùng giá trị rotation. Ok, hãy tạo một cái project mới và bắt đầu sketch cái balance object. Thì cái này có thể mất rất nhiều thời gian cho nên mình sẽ skip. Tomorrow for sure. Thì sau một hồi chày da chóc vải cuối cùng cũng đã thành công. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái camera. Sau đó thì mình tạo một cái new object rồi cho cái new object này ngay giữa điểm nối với các vật thể với nhau. Thì cái new object này sẽ nằm ở ngay sát giữa hai bề mặt tiếp xúc của cái object. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái và vào cái object option chọn cái display thì chọn cái sphere. Sau đó thì orientation chúng ta sẽ chọn cái XZ rồi tăng cái radius lên cao để có thể nhìn rõ hơn.
Sau đó thì bạn sẽ copy cho tất cả các bề mặt tiếp xúc của các object ở đây. Rồi chúng ta bắt đầu đổi tên cho từng cái. Cái 1 này, cái 2 bên trái, 2 bên phải, sau đó cái 3, rồi cái 4 bên trái, rồi cái 4 bên phải. Sau đó thì bỏ cái 4 vào cái 3. Cái 3 thì lại vào cái 2 bên phải, bởi vì cái 3 đang ở bên phải. Rồi sau đó bỏ cái 2 bên trái và bên phải cùng vào cái thứ nhất để parent nó vào. Rồi sau đó lại chúng ta bắt đầu lại bỏ object lại vào cái new object của từng cái phù hợp. Rồi thì sau một khoảng thời gian vật lộn với cái setting thì chúng ta có được một cái rig như vậy. Khi chúng ta có được cái rig như vậy thì các bạn vào phần transformation, free zone transformation info, bởi vì chúng ta sẽ cần cái value không để có thể vào Espresso chỉnh thông số cho cùng tất cả cùng về một giá trị nhất định. Sau đó chúng ta click chuột phải, chọn cái Espresso tag, rồi cái window Espresso hiện lên, chúng ta bỏ tất cả new object bỏ vào trong cái Espresso window này, rồi sắp xếp sao cho nó gọn một tí. Thì để có thể làm cái animation giữ thăng bằng này, chúng ta sẽ apply cái giá trị rotation của cái thứ nhất vào hai cái thứ hai, sau đó và cái thứ hai sẽ apply vào cái thứ ba và tiếp tục apply vào cái thứ ba. Thì nó giống như kiểu là parent giá trị. Sau đó chúng ta sẽ tìm cái memory node này và chúng ta copy thành 3 lần. Thì cái value của level thứ nhất sẽ apply cho level thứ hai và level thứ hai sẽ là level thứ ba. Thì cái memory tag này sẽ giúp cho các bạn delay được cái thông số rotation của các tầng. Thì vậy tại sao chúng ta không dùng range mapper? Bởi vì range mapper nó không có một cái thuộc tính gọi là history level của cái memory tag này. Cái history level sẽ giúp các bạn delay được cái value, chúng ta sẽ turn on cái history depth khoảng chừng 100. Thì cái history depth này là cái khoảng giá trị mà có thể tối đa bạn có thể lưu lại. Thì nếu mà để history depth là 10 thì cái history level bạn để 10 không được, cho nên thì mình sẽ để 100 và history level mình sẽ để như thế nào cũng được, nói chung là dưới 100 là ok. Sau đó chúng ta sẽ bỏ cái rotation V của cái số thứ nhất, connect vào cái input của memory và sau đó connect output vào cái rotation của cái level số 2. Thì cái level 3 nó đang ở phía bên tay phải của cái level số 2, cho nên mình sẽ connect cái 2R rotation này vào cái memory input. Sau đó các bạn sẽ connect y chang như cái example mình vừa làm. Ok, giờ chúng ta bắt đầu xem nó có hoạt động hay không. Được. Ok, bắt đầu làm cái animation một chút để xem nó hoạt động ổn không. A few inches later. Ok, chúng ta đã có cái animation như thế này. Thì nó cũng gần như là giữ thăng bằng rồi. Chỉ có một điều là cái hướng đi của các level nó đồng nhất với nhau nên chúng ta không cảm thấy được cái sự thăng bằng. Để khắc phục thì mình sẽ dùng range mapper để còn invert giá trị của cái thứ nhất vào cái số 2 vào cái output upper và chọn nó thành âm 1. Thì nguyên lý làm việc của cái này thì cái thứ nhất sẽ là giá trị dương, cái thứ hai sẽ là giá trị âm, cái thứ ba sẽ dương và cái thứ tư sẽ là giá trị âm. Vậy thì chúng ta đã hoàn thành được cái animation giữ thăng bằng như vậy. Chúng ta có thể chỉnh thông số một chút để cho nó đẹp hơn. Thì chỉnh chút xíu cho nó hoàn mỹ hơn nào. Sau đó thì các bạn sẽ chỉnh lại cái giá trị range mapper output upper của cái số 2 và cái số 3, số 4 thành 1,2. Thì nguyên lý thăng bằng là càng lên cao thì cái value rotation sẽ càng cao hơn. Yeah man!
Ok, chúng ta quay trở lại cái main project. Thì mình sẽ cho các bạn xem qua cái expression note của mình. Mình connect hết tất cả các rotation direction của từng nương thì để có thể control nó tốt hơn và làm cái animation nó được nuột hơn. Vậy thế là xong. Hy vọng các bạn học được nhiều hơn trên cái video tutorial này của mình. Mình mong các bạn sẽ share và like cho cái video này. Nếu các bạn muốn xem nhiều cái video ở tương lai thì hãy subscribe vào channel của mình và comment ở dưới để cho mình biết các bạn muốn mình làm video về cái gì tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Subscribe. Chào.